lắp đặt ở Hưng Yên đâu hết kìa. Lúc ấy là sẽ là tổng cục trưởng tổng cục huyện nhỉ? Lúc ấy có cái là tổng cục huyện tổng cục trưởng. Bên nào nữa là tổng cục trưởng à? Nó không có bộ chính là bây giờ tổng cục trưởng tổng cục huyện. Biết không? Nhưng mà ông Hải Phòng thì ông là giám đốc Hải Phòng thôi. Nhưng mà cái hàng cái to nhất thì nó mới được đi cầu đao thì cậu có tiền thì sự tiền này. Bảo được yêu nó mua hẹn cầu đao không nhớ lúc này Thế là vậy. tiền nhà nước và trong cái tốc độ chỉ giá tính tận đồng thôi không? Trong cái đoàn viên của đấy. Đấy nhiều